Hello anh em, The Silent Cat đã trở lại rồi đây. Hôm nay tôi mang theo một câu chuyện mới. Lần này là từ chính nơi tôi đang làm việc, một khu bảo tồn thiên nhiên tưởng chừng yên bình nhưng lại ẩn chứa những điều bất thường. Trước khi bắt đầu ca trực đêm, mời anh em theo chân tôi dạo một vòng, cùng khám phá Let's Report, nơi mọi thứ bắt đầu từ một bản báo cáo. Mở đầu là một dòng chữ, mục tiêu cuối cùng của mọi sự sống là cái chết. Lúc này là 10 giờ 34 phút tối. Tôi đang lái xe đến nơi làm việc của mình. Nơi tôi làm việc là công viên quốc gia giữa rừng cây xanh. Bước vào phòng làm việc, tôi phải đọc lại các nội quy vì công viên mới đổi ban quản lý mới. Tôi đọc một lúc thì có người gõ cửa. Một đồng nghiệp tên John ghé qua trạm. Anh ấy trò chuyện vài câu. Trước khi rời đi, John nhờ tôi chuyển chìa khóa cho Henry, một nhân viên mới, cũng là bạn thân chí cốt của anh. Nghe bảo hai người thường đi nghỉ cùng nhau, chắc thân tới mức biết cả món nướng ưa thích của nhau luôn. Tôi đưa cho John một chai rượu làm quà và anh chỉ cười, gật đầu để dành cho buổi BBQ sau nhé. Thì hẹn dịp nào đó giữa rừng cây và lửa than hồng nhé. Sau khi trò chuyện với John xong, tôi bắt tay vào công việc báo cáo của mình. Trong lúc làm việc, tôi gặp Henry, nhân viên mới của trạm. Anh ấy từng sống và làm việc ở thành phố, nơi cuồng quay không bao giờ ngừng lại. Nhưng có vẻ chính nhịp sống đó đã vắt kiệt Henry. Giờ đây, anh cùng vợ dọn về thị trấn nhỏ Flinkbeck, hy vọng tìm được một nhịp thở chậm hơn, một cuộc sống yên bình giữa núi rừng. Có điều gì đó trong ánh mắt anh vừa mệt mỏi, vừa nhẹ nhõm, như thể đang tập quen với một cuộc đời mới, nơi mọi thứ không còn quá vội vã. Tôi quay lại với công việc thường ngày. Loay hoay một lúc, tôi mở thư mục Documents lên xem cho đỡ buồn mắt. Trong đó là vài bức ảnh, có ảnh chụp công viên, có ảnh chụp ai đó mà tôi không nhận ra. Nhưng thứ khiến tôi khựng lại là một tấm hình lạ. Chụp một người, nhưng khuôn mặt hoàn toàn bị che khuất bởi bóng tối, như thể ánh sáng đã cố tình né tránh gương mặt ấy. Không rõ là lỗi máy ảnh hay ai đó không muốn để lại danh tính. Tôi chuyển sang thư mục Info, bên trong là 4 tệp văn bản, trông có vẻ chẳng mấy quan trọng. Phần lớn chỉ là thông báo hành chính từ ban quản lý, nào là lịch bảo trì, lịch họp, cập nhật hệ thống máy tính và một chuyến nghỉ dưỡng được tài trợ. Nhưng giữa những dòng chữ khô khan ấy, có điều gì đó khiến tôi thấy không hoàn toàn bình thường. Giữa đống tài liệu ấy, tôi phát hiện một thư mục bị đặt mật khẩu. Tò mò nổi lên, tôi bắt đầu lục lọi khắp nơi. Hóa ra mật khẩu lại nằm lẫn đâu đó trong cuốn sách nội quy, đúng kiểu chẳng ai nghĩ tới. Khi nhập xong mật khẩu ra, tim tôi khẽ nảy lên vì hồi hộp, nhưng rồi thứ hiện ra chỉ là một thư mục khác, bên trong chỉ chứa đúng một thứ, một file game. Không tài liệu mật, không bằng chứng kinh dị, chỉ là một cái game, hoặc ít nhất nhìn thì là vậy. Làm việc một lúc thì bộ đàm vang lên, qua bộ đàm giọng Caroline vang lên, nhẹ tênh mà thân quen. Cô gọi chỉ để chào tạm biệt. Hóa ra hôm nay là ngày làm cuối cùng của Caroline tại trạm. Cô đã quyết định rời công việc này để chuyển sang một vị trí mới ở một phòng thí nghiệm nghiên cứu nào đó xa hơn. Không có nhiều lời, chỉ một câu tạm biệt ngắn gọn. Nhưng trong từng khoảng lặng, tôi nghe được cả một chương cũ đang khép lại. Một lúc sau có một kiểm lâm gọi qua bộ đàm, nhờ tôi kiểm tra tình trạng của khu vực A22. Kiểm tra xong, tôi lại quay lại với công việc báo cáo của mình. Đột nhiên, có một người nhìn thoáng như là đàn ông đang làm gì đó trước cửa cabin làm việc của tôi. Người đàn ông lạ vừa biến mất vào rừng thì John xuất hiện. Anh nhanh chóng phát hiện một chiếc bẫy gấu đặt ngay trước cửa cabin của tôi, đúng chỗ mà vài phút nữa thôi tôi có thể đã bước ra. Hóa ra chính kẻ lạ mặt kia đã âm thầm gài nó. Nhưng hắn là ai và tại sao lại muốn làm hại tôi? Tôi kể lại mọi thứ cho John, hai người trò chuyện chốc lát, cố ghép lại mớ mảnh rời rạc. Nhưng John chỉ trầm ngâm, không nói gì thêm, rồi lặng lẽ rời đi, để lại tôi một mình với câu hỏi còn chưa có lời giải. Chưa kịp hoàn hồn sau vụ bẫy gấu, thì John lại báo về một chuyện khác. Anh vừa phát hiện một nhóm thanh niên đi lạc vào khu vực cấm. May là chưa có ai bị thương. Jones đã hộ tống họ ra ngoài an toàn, nhưng cần kiểm tra thêm nên nhờ tôi liên lạc với Douglas, kiểm lâm kỳ cựu, người thường phụ trách những vụ kiểu này. Tôi gọi qua bộ đàm, một lần, rồi 2 lần, vẫn không có hồi âm. Douglas không trả lời. Lần đầu tiên kể từ khi nhận ca, tôi cảm thấy mọi thứ bắt đầu lệch khỏi quỹ đạo. Một lúc sau, bộ đàm lại vang lên, lần này là một kiểm lâm khác. Giọng anh ấy bình tĩnh, nhưng có gì đó nghe như đang căng thẳng. Anh nhờ tôi cấp định vị GPS cho khu vực Q27, không nói lý do, cũng không hỏi thêm gì. Chỉ là một yêu cầu ngắn gọn, nhưng với tôi, đó không còn là một chuyện bình thường nữa. Trời chuyển xấu, mưa bắt đầu trút như trút giận, sấm sét nổ ầm ầm trên đỉnh núi. Cả khu bảo tồn chìm trong màu xám xịt và âm thanh gầm rú của thiên nhiên. Tôi vẫn cố gắng tiếp tục công việc, dù tín hiệu bộ đàm lúc được lúc mất. Tôi lấy tờ báo cáo thì thấy xác một con hươu bị xé nát đến mức không thể nhận dạng nổi. Tôi trấn an bản thân đấy, chắc là do thú ăn thịt đi săn mà thôi. Giữa cơn mưa nặng hạt, Henry gọi tôi qua bộ đàm, giọng anh lạc đi vì hoang mang. Anh nói vừa thấy một đứa trẻ, chừng khoảng 10 tuổi, chân trần chạy ngang qua mép rừng, ướt sũng và không một lời. Anh vội chạy theo, nhưng chỉ vài giây sau, nó đã biến mất giữa những tán cây mù mịt, không dấu vết, không tiếng động. Henry không chắc mình có hoa mắt không,
Nhưng tôi thì biết một điều, giữa rừng sâu và mưa bão thế này, một đứa trẻ sẽ không tự nhiên xuất hiện trừ khi có chuyện gì đó thật sự không ổn. Bỗng nhiên trạm mất điện. Trong màn đêm, Douglas xuất hiện với chiếc đèn lồng lập lòe. Ông bảo vừa bị gấu rượt, phải trốn kỹ mới dám lộ diện. Rồi bất ngờ, ông kể lại một chuyện cũ đã bị chôn vùi suốt 25 năm, một kiểm lâm chết trong cabin không vết thương, nhưng thi thể vẫn co giật và phát ra tiếng rên kỳ lạ. Khi người khác đến, thi thể đã biến mất, cabin được dọn sạch như chưa từng có chuyện gì. Douglas tin đó là kết quả của một nghi lễ tà ác và chính ông từng bị đe dọa khi cố điều tra sự thật. Tôi tiếp tục rà soát những báo cáo cũ và rồi mọi thứ bắt đầu trượt khỏi ranh giới bình thường. Những bức ảnh hiện ra, thi thể bị biến dạng kinh hoàng, những bóng người lấp ló trong rừng với đôi mắt đỏ rực. Tôi chưa kịp hiểu chuyện gì thì một cái bóng đen lóe lên ngoài cửa cabin. Thứ đó đang nhìn tôi, bộ đàm tắt lịm, màn hình máy tính nhiễu loạn. Và rồi, nền desktop thay đổi, giờ là hình ảnh mơ ảo của những linh hồn đang gào thét trong câm lặng, đôi mắt trũng sâu, khuôn mặt méo mó bởi nỗi đau chưa kịp gọi thành tên. Bỗng nhiên mọi thứ nhiễu loạn, đèn vụt tắt, một thứ gì đó đã lẻn vào cabin của tôi. May mắn thay, Douglas xuất hiện kịp thời và bắn chết con quái vật. Douglas đã kể rằng 25 năm trước cũng xảy ra chuyện lạ, có thể nó tái diễn. Quái vật dường như đang trêu người tôi, phá hoại tâm trí tôi. Và rồi, ai đó đã tải một thư mục bí ẩn nào đó vào máy tính của tôi. Tôi vội mở lên xem, trong đó là những hình ảnh quái vật, máu me, có một thư mục bị khóa. Có một tờ báo về một vụ tự sát nhưng bị đè lên bởi một dòng chữ đó là dối trá. Vì chưa tìm được mật mã nên tôi quay lại làm việc, xem các tờ báo cáo, biết đâu mật mã sẽ nằm ở đó. Đột nhiên một tờ báo cáo hiện lên, đó là thông báo về cô bé Emily chỉ mới 7 tuổi đã mất tích. Có lẽ nào Henry đã gặp linh hồn con bé. Trên bàn tôi xuất hiện một bức tranh, giống như là con bé đã vẽ lại. Tôi lại tiếp tục xem báo cáo, một tờ báo cáo nhiễu loạn hiện ra. Sau khi đưa lên máy tính, một file văn bản xuất hiện. Nội dung của file văn bản nói về một người tên Doctor gửi thư cho ông Thomas, khẳng định đã xử lý vụ việc kinh hoàng ở cabin 11 và mọi thứ sẽ sớm trở lại bình thường. Ông ta cảnh báo Thomas đừng đe dọa hay báo cảnh sát, vì nếu sự thật bị lộ, chính Thomas sẽ là người bị quy trách nhiệm. Toàn bộ bằng chứng và nhân chứng đã bị thủ tiêu, chỉ còn chờ khoản chuyển tiền cuối cùng trước khi cắt đứt liên lạc. Những tờ báo cáo ngày càng dày đặc những thi thể. Một tờ báo cáo khác hiện nguyên hình một con quái vật đang đứng trước cửa sổ. Tiếp đó là một tờ báo cáo, nhưng lúc này nó là hình một trái tim đang đập. Trong lúc đang xem báo cáo, đột nhiên một con quái vật lấy tay vồ lấy tôi. Mở mắt ra, tôi đang nói chuyện với Caroline. Sau đó tôi vô tình cầm mô hình cây xanh lên và thấy được mật mã. Giật mình, tôi trở lại thực tại. Vậy là chỉ còn 2 số cuối nữa thôi là tôi sẽ biết được một sự thật. Ngoài trời mưa to gió lớn, tiếng gõ cửa vang lên. Đó là Henry, cậu ấy đã bị thương nặng và gần như không thể cứu chữa. Trước khi chết, Henry cầu xin tôi chấp nhận thỏa thuận với quái vật để thoát chết, rồi gục xuống. John gọi qua bộ đàm, giọng anh yếu ớt. Anh thú nhận mình đã bị thương nặng và biết sẽ không qua khỏi. Trong những lời cuối, anh gửi lời tạm biệt và gọi tôi là người bạn tốt. Tôi tức giận và đau đớn, tiếp tục làm việc và tìm đến trái tim của dị thường siêu nhiên, chuẩn bị phá hủy nó. Quái vật xuất hiện, xưng tên là bản chất của tự nhiên, không phải quái vật cho rằng con người phá hủy mọi thứ. Nó đề nghị tôi hoàn tất báo cáo cuối cùng để nó rời khỏi thế giới này và tha cho nhân loại. Tôi lưỡng lự một hồi lâu và rồi đồng ý làm bản báo cáo cuối cùng. Tôi bị đưa đến một thế giới hư vô, gặp Mandas, chính là kiểm lâm chết năm 1998. Cùng nhau băng qua cây cầu, tìm đường thoát, nhưng Mandas đã kẹt lại 25 năm nên hy vọng mờ mịt. Nếu từ chối, quái vật giết tôi, linh hồn tôi cũng bị kẹt lại như Mandas. Nếu tìm được chiếc đồng hồ dưới sàn cabin và quay ngược thời gian, tôi có thể cứu sống những người bạn và đồng nghiệp, nhưng tôi vẫn phải hy sinh bản thân để họ được sống. Quái vật thực chất là hiện thân của thù hận, một sinh thể vừa muốn hủy diệt, vừa muốn rời khỏi thế giới loài người, nhưng luôn lừa dối, thao túng. Dù William chọn cách nào, anh vẫn phải đối mặt với sự thật cay đắng, anh là người phải hy sinh. Và sự công bằng mà quái vật hứa hẹn chỉ là lời nói dối được bọc trong nỗi tuyệt vọng. Và đó là bản báo cáo cuối cùng.
Một sinh vật không thuộc về thế giới này, một bi kịch lặp đi lặp lại suốt hàng thập kỷ và một con người, William, người cuối cùng ghi lại tất cả trước khi chính anh cũng trở thành một phần của nó. Có lẽ sẽ không ai tin câu chuyện này. Có lẽ hồ sơ sẽ bị xóa, manh mối bị che giấu và công viên sẽ lại mở cửa như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay, hãy cho mình một like, một đăng ký và một bình luận nhé. Hẹn các anh em vào một tựa game tiếp theo.